Xin kính chào quý vị. Ngày 11 tháng 5 năm 2026, Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Hoa Kỳ đã công bố kết luận công nhận tương đương đối với nghề khai thác ghẹ của Việt Nam cùng Indonesia và Sri Lanka, theo quy định của Đạo luật Bảo vệ động vật có vú biển. Với kết luận này, thủy sản và sản phẩm thủy sản khai thác từ các nghề ghẹ của Việt Nam tiếp tục được phép nhập khẩu vào thị trường Hoa Kỳ. Theo thông báo của phía Hoa Kỳ, trong tháng 1 năm 2026, Việt Nam đã tách mã nghề cũ thành 4 nghề khai thác ghẹ riêng theo loài, mục tiêu và ngư cụ. Sau khi xem xét hồ sơ, thông tin bổ sung và các dữ liệu liên quan, phía Hoa Kỳ xác định 4 nghề này của Việt Nam là tương đương về hiệu quả với chương trình quản lý của Hoa Kỳ. Đây là tín hiệu tích cực đối với ngành ghẹ Việt Nam, nhất là sau khi kết luận ban đầu của NMFS vào tháng 8 năm 2025 từng đặt nghề ghẹ của Việt Nam, Indonesia, Sri Lanka và Philippines vào nhóm chưa đáp ứng yêu cầu theo MMPA. Cùng với nghề ghẹ Việt Nam, nghề ghẹ của Indonesia và Sri Lanka cũng được công nhận tương đương, trong khi đó Philippines không được công nhận tương đương đối với các nghề ghẹ liên quan. Vì vậy, ghẹ và các sản phẩm từ các nghề này của Philippines sẽ không còn được nhập khẩu vào Hoa Kỳ kể từ ngày 11 tháng 6 năm 2026, tức 30 ngày sau khi thông báo được công bố. Như vậy, trong thời gian tới, ghẹ Việt Nam xuất khẩu sang Hoa Kỳ sẽ không cần phải nộp COA. Tuy nhiên, doanh nghiệp cần lưu ý, nếu sử dụng nguyên liệu nhập khẩu thì không được sử dụng nguyên liệu từ các nghề khai thác của các nước xuất khẩu chưa được Hoa Kỳ công nhận tương đương. Còn nếu dùng nguyên liệu từ các nghề khác thì phải có COA do nước đó cấp. Theo NOAA Fishery, kết luận công nhận tương đương đối với Việt Nam có hiệu lực đến ngày 31 tháng 12 năm 2029. Tuy nhiên, cơ quan này cũng lưu ý có thể xem xét lại hoặc chấm dứt kết luận nếu chương trình quản lý của Việt Nam không còn đáp ứng các điều kiện áp dụng. NOAA khuyến nghị Việt Nam tiếp tục duy trì và tăng cường các nỗ lực giảm thiểu nguy cơ gây tử vong hoặc gây thương tích nghiêm trọng đối với động vật có vú biển. Việc được Hoa Kỳ công nhận tương đương giúp nghề ghẹ Việt Nam giữ được cánh cửa vào một thị trường quan trọng, đồng thời tạo thêm dư địa ổn định xuất khẩu trong những năm tới. Tuy nhiên, theo yêu cầu của MMPA cũng cho thấy các tiêu chuẩn về khai thác bền vững, giám sát nghề cá và bảo vệ động vật có vú biển sẽ ngày càng trở nên thành điều kiện then chốt để thủy sản Việt Nam duy trì lợi thế tại thị trường này. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.